This is something new he does right before he turns 5 months. What are you doing, Liam? How are you doing? Sao vậy làm cái trò vậy đó? What are you doing? Hả? What are you doing? Mẹ nó ở nhà chụp hình con. Coi phim á, để vì Để coi phim mà. mình không có phim nào nó phải chụp hình đâu mà phải coi phim chứ. Hay nhỉ? Sao vậy làm trò là mới ngày hôm nay rồi ha? Daddy. Trời ơi làm mệt rồi. Rồi, làm mệt rồi. Để da này làm được, lưỡi không làm được. Cố làm kìa. Stop it. So dirty. Ngại quá là. Let's see. Let's see if we can do it now. Gồng bụng nó làm mệt lắm á. Yeah, I know. Gồng cái bụng nó làm mệt lắm á. I know. Hít cái bụng You nó can vô see. là- You can see he push out with his stomach. Chứ tầm mình. Tại vì cái bụng nó phải gồng lên hết đó. Nắm gồng nó mệt cái thằng nó khỏe. Cười lưỡi này. Đó. Đó. Bụng mồm. Hồng cái mồm. See his stomach? Trời ơi trời. Trời ơi mệt lắm. Trời ơi mệt quá. Mệt lắm. Đủ rồi. Sao vậy? Grandma's laughing at you. Huh? Trời ơi trời. Giỏi vậy ta. Giỏi vậy. Trời ơi.